Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Chư Kỵ lại dẫn theo Hứa Vọng đến chỗ Tần Trần để khiếu chiến. Ngay sau đó Hứa Vọng đã thi triển bàn tay ma thuật đến nhấc người Tần Trần bay lên không. Nhưng trong nháy mắt bàn tay ấy đã được phá vỡ bởi sức mạnh của Tần Trần. Lúc này, Hứa Vọng thất kinh, trực tiếp rút kiếm ra và nói: dùng tay làm trưởng, đón lấy một kiếm của ta đi. Lời nói vừa dứt, kiếm quang phun trào lao mạnh về phía Tần Trần, nhưng hắn vẫn bình tĩnh, đồng thời triệu hồi năng lực chẻ gãy kiếm khí làm đôi, sức mạnh được bộc phát. Sau đó, liên tiếp là những tiếng xương gãy, Hứa Vọng phun ra một ngụm máu tươi, cả người bị đánh bay ra ngoài và ngã xuống đất. Thấy thế, Tần Trần lên tiếng: ngươi còn muốn chiến nữa không? Bởi hắn đã đạt đến kiếm ý ngưng tụ, ngay cấp bậc cao thủ võ hoàng còn phải sợ nói gì là Hứa Vọng. Hứa Vọng lúc này càng thất kinh, hắn mặc dù là đệ tử Yêu Kiếm Tông, thiên tài số 1 của kiếm cốc, nhưng so với Tần Trần hiện tại thì còn kém xa. Tần Trần tiếp tục đạp hắn xuống lòng đất rồi lên tiếng: đây chính là do ngươi kiêu ngạo với thực lực của mình, thậm chí còn không chịu nổi một đòn của ta. Bản thiếu tới đây cũng không muốn sinh sự, chỉ muốn yên tâm tu luyện, các ngươi lại nhất định phải gây sự, cho là ta dễ ức hiếp sao? Không dừng lại ở đó, Tần Trần mang chân thạch nhét vào miệng Hứa Vọng liên tục khiến hắn đau đớn mà gào thét, phun ra ngụm máu tươi. Sau đó, chân thạch đã đâm vào bên trong cơ thể khiến hắn không thể chịu được và đã nổ tung ngay lập tức. Chư Kỵ đứng một bên thấy thế, mặt mũi tái lại và có ý muốn chạy. Nhưng Tần Trần đã nhanh chóng nói: đừng có chạy, tha cho ngươi, ngươi không muốn, nhất định muốn bị đánh. Xem ra lần trước ta vẫn nhẹ tay với ngươi nhỉ. Lời nói vừa dứt, hắn lại bị nhét tiếp chân thạch vào trong, so với Hứa Vọng còn thảm hơn. Xử lý xong hai người kia, Tần Trần mới vỗ tay, xoay người rời khỏi quán trọ. Lúc này, mọi người xung quanh thấy được cũng kinh ngạc và bàn tán trong sợ hãi. Tần Trần tiếp tục rời khỏi Nhất Mộng Thiên Thu, đi đến trung tâm của Yêu Kiếm Thành. Nhưng sau khi biết yêu kiếm truyền thừa 3 ngày sau mới được mở, hắn lại chuẩn bị quay về nhà trọ. Tuy nhiên sau đó có một âm thanh vang lên: Trần Thiểu, ngươi đến tìm hiểu tin tức của yêu kiếm truyền thừa sao? Tần Trần nghe được gật đầu một cái. Người này không ai khác chính là Diệp Vô Đạo, bên cạnh hắn còn có một thanh niên nữa khí thế phi phàm. Tần Trần tập trung linh lực, quét qua hồn lực, phát hiện người này chưa tới 30 tuổi, cũng giống như mình, mà đã là thất giai võ vương trung kỳ đỉnh phong, khí tức cực kỳ kiềm chế. Diệp Vô Đạo liền giới thiệu: đại ca, đây chính là Tần Trần, người ta lúc trước nhắc tới, ở cửa thành đã dạy cho Phó Trần Vân một bài học. Trần Thiểu, đây là đại ca ta, Diệp Vô Danh. Diệp Vô Danh cũng lên tiếng, chỉ vì hắn tấn công Phó Trần Vân ở cổng thành. Ha ha, nếu là vì nguyên nhân khác thì có lẽ miễn cưỡng xem xét, nhưng để nịnh nọt chấp pháp đường thì ta không nghĩ vậy. Nghe được lời này, Diệp Vô Đạo sắc mặt thay đổi, quay sang Tần Trần giải thích: Trần Thiểu, ta đại ca không biết nói chuyện, không phải cố ý, ngươi cũng đừng để ý. Tần Trần vẫn bình tĩnh đáp lại rằng: yên tâm, ta sẽ không chấp nhặt với hắn, đánh giá người khác tùy tiện như vậy, cũng không phải là anh hùng hảo hán gì. Diệp Vô Danh bắt đầu không kiềm chế được, một khí tức kinh khủng được bộc phát ra từ cơ thể hắn. Đến đây là hết tập 390 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.